quất thử cái đống cỏ này ở vườn cà phê này các bác. Đó là để test thử cái tấm rắn cỏ này. Một tay cầm cái điện thoại, một tay bóc ra quay cho các bác xem test thử gốc cà phê xem có vướng hay không vướng ấy. Mệt